Ta vừa thi giải thành tiên, vân tập đạo thư, liên phản hồi pháp môn thái thượng mộ quan bảo hộ. Chỉ cần là người có công đức tại thân đều có thể phong thần. Thế là ta ở hạ giới thay mặt Thái Ất cứu khổ thiên tôn, rộng phong tiên thần. Các ngươi còn không hiện thế, còn đợi khi nào? Đời người hiếu thuận tránh hiểm nguy, kẻ chẳng sợ hiểm nguy, cũng như hưởng đức từ tai ương. Đến đây đi, nay thiên đình quy củ nghiêm ngặt. Các ngươi tuy có tiên kỳ, nhưng vẫn chưa được liệt tên vào tiên ban minh sách. Các ngươi hãy vào trong bức bích họa này trước, lên thẳng thiên đình tìm đầu mẫu nguyên quân, đem danh tính quán tạo sách nhập biên, đưa vào tiên tập. Sau đó hãy đến Đông Cực Diệu Nghiêm Cung, hướng về Thái Ất cứu khổ thiên tôn báo danh nhận việc. Tổ sư, tiểu thần giới minh giới này khi còn sống đều là phàm phu hạ giới, mắt trần thì cốt chưa từng lên thiên đình, đâu có nhận ra đường xá thiên cung thần thánh gì chứ. Bảo điện của đầu mẫu nguyên quân cùng tiên công của thiên tôn lại càng chưa từng nghe qua, không biết ở tầng trời nào. Mong tổ sư rủ lòng từ bi, chỉ điểm một con đường sáng để khỏi lầm lạc dưới thiên giới, mạo phạm đến bậc tôn thân, lại chuốc thêm tội vạ. Chính gọi là tiện phúc tiện tới Tây Phương. Bần đạo của thực biết chút ít môn lộ trên thiên đình. Đầu mẫu nguyên quân cư ngụ tại tầng trời thứ 14, lâm hoạn đầu phúc khảm cung. Đến ngày hôm nay tiện thể làm người tốt làm cho chót, cùng các người đi một chuyến vậy. Đa tạ tổ sư, đa tạ tổ sư. Tô Diệp dẫn theo đám mộ quan tiên sử qua Nam Thiên Môn, đáp tường vân đi thẳng lên trên, vượt qua sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, chư thiên, đi thẳng tới tầng trời thứ 14. Các vị đã đến rồi, thì đều vào đi. Bần đạo Thái Ất tán tiên hạ giới Tô Diệp bái kiến pháp chủ đầu mẫu. Khởi bẩm pháp chủ, có mấy vị tu sĩ hạ giới vì trừ yêu có công, được Thái Ất cứu khổ thiên tôn ban hạ bảo lục, phụng mệnh làm mộ quan tiên lệnh. Hôm nay bần đạo đặc biệt dẫn họ đến Khảm Cung, mong pháp chủ từ bi đem danh tính quán của họ tấu sách nhập biên, để họ đến Đông Cực Diệu Nghiêm Cung báo danh nhận việc. Đạo nhân ngươi thật là kẻ chịu khó bôn ba vì người khác. Việc này Đông Cực Thanh Hoa đại đế sớm đã truyền âm báo cho ta. Nếu là người ông ấy tiến cử, tự nhiên sẽ phê chuẩn. Ngươi hãy dẫn mấy mộ quan tiên mới phong này đi bên cạnh, đem danh tính quán tạo sách nhập biên, ghi vào tiên tịch, phát thần ấn yêu bài, rồi dẫn họ đến Đông Cực Diệu Nghiêm Cung báo danh nhận việc. Các vị tiên liệt, hãy theo tiểu tiên đi thôi. Tô đạo nhân, xin hãy dừng bước. Thêm, không biết pháp chủ giữ bần đạo lại còn có pháp chỉ gì? Đám nam đầu bắc đầu nhà ta ngày ngày ồn ào, đòi xuống hạ giới hiển hóa sớm, bị bản tọa đánh cho một trận mới chịu yên tĩnh lại. Bản tọa quan sát trên người ngươi, thấy ẩn hiện khí tức tinh thần bản nguyên kỳ lạ. Nghĩ lại, mấy đứa trẻ nhà ta chắc hẳn đã liên lạc với ngươi rồi nhỉ? Pháp chủ minh giám, cô có chuyện này. Nam đầu lục tinh quân cùng Cửu Linh Nguyên Thánh đạo huynh của Đông Cực Diệu Nghiêm Cung đã tặng bần đạo một thanh bảo kiếm, nói là để dùng cho việc liên lạc sau này. Thì ra là thế. Mấy đứa trẻ đó tính tình bay nhảy, sau này nếu thực sự xuống hạ giới làm việc, em rằng còn cần đạo nhân người giúp đỡ nhiều. Vật này tên gọi Tử Quang Kim, vốn là do tinh khí trung thiên ngưng kết mà thành, vô cùng sắc bén, ngàn biến vạn hóa, có thể hóa thành vạn dạng hình thái thế gian. Chỉ cần pháp kiếm của người dính chút tử kim là có thể biến hóa khôn lường. Hơn nữa bảo bối này không chỉ có thể đúc lại binh khí tiên gia, nếu gặp phải yêu ma hạ giới, còn có thể dựa vào đây triệu hoán chư thiên tinh tù giáng lâm phàm trần, giúp người hàng yêu phục ma. Đa tạ pháp chủ ban bảo vật, bần đạo vô cùng cảm kích. Sau này nhất định sẽ tận tâm tận lực giúp đỡ các vị tinh quân. Tô đạo nhân định xuống hạ giới cũng không vội một lúc này. Ngươi hãy tới Đông Cực Diệu Nghiêm Cung một chuyến. Thanh Hoa đại đế còn có chút việc khẩn yếu cần ngươi thực hiện. Bần đạo cần tuân pháp chỉ của pháp chủ đầu mẫu. Thái Ất tán tiên hạ giới Tô Diệp bái kiến thiên tôn. Tô đạo nhân, lần này ngươi ở hạ giới làm việc độ hóa vong hồn, phong đều là thần quan tiên sử của bộ ta. Ngươi vì bản tọa chạy đôn chạy đáo, nếu không cho ngươi chút lợi lộc gì, em rằng sẽ khiến người ta thiên đình thật nhỏ mọn. Hôm nay liền ban cho ngươi 2 kiện pháp bảo coi như thù lao. Đây là Diệu Nghiêm Cung đăng, bên trong có chứa Đông Cực Thanh Hoa thần hỏa. Bảo bối này không sợ gió thổi mưa xa, chuyên dùng để tịnh hóa yêu hồn, trừ tà lánh ác. Sau này nếu ngươi gặp phải những thứ âm độc ấy khí, ma chướng sương mù, chỉ cần thắp ngọn đèn này lên,
đảm bảo chúng sẽ lập tức rút lui, tan thành mây khói. Đây là Đông Cực Trấn Ma Hoàn. Ngươi nếu gặp phải yêu vương khó lòng địch nổi, cứ việc quăng cái vòng này ra. Bảo bối này gặp gió là lớn, chỉ cần thắt chặt thân xác đối phương là có thể phong tỏa pháp lực của hắn, khóa chặt nguyên thần của hắn. Thậm chí dù hắn có ngàn vạn biến hóa thần thông, cũng phải đứng im không nhúc nhích được. Đa tạ Thiên Tôn. Cũng đừng vội cảm tạ. Thường ngôn rằng vô công bất thụ lộc. Bản tọa ban cho ngươi 2 món trọng bảo này. Thực ra còn có một vụ việc gai góc, muốn phiền ngươi xuống hạ giới một chuyến. Thiên Tôn có pháp chỉ gì, cứ việc sai bảo. Dù là lên núi đao xuống biển lửa, việc không từ nan. Ta vừa thi giải thành tiên, thái ức cứu khổ. Thiên Tôn đã ban cho ta Diệu Nghiêm Cung Đăng và Đông Cực Trấn Ma Hoàn. Chỉ vì hạ giới có 3 độc tham sân si, đã sinh ra một tôn đại ma đầu ngất trời. Mà Thiên Tôn ban pháp bảo cho ta chính là muốn ta xuống hạ giới tiêu diệt yêu ma. Nay thiên hạ đang trị thời cuối xuân thu, nhà Chu Suy Vi, chư hầu tranh bá, lệ băng nhạc hoại, chúng sinh phàm gian tham, sân si 3 độc hoành hành, oán khí ngút trời. 3 luồng ác khí này tích tụ ngày qua ngày, lại ngưng kết thành hình, hóa thành một đại ma đầu cái thế, tự xưng là Tam Thi Đại Ma. Loại ma đầu do tâm người sinh ra thế này, chắc chắn là một nghiệt chướng khó đối phó. Nay thiên đình chưa hiển hiện thế gian, chư thần thiên giới đều không thể tùy ý can thiệp nhân của hạ giới. Ngươi là trảm tiên hạ giới, không bị gò bó. Bản tọa ban cung đèn và trấn ma hoàn cho ngươi, chính là muốn ngươi thay bản tọa trừ khử tan thi thần này. Ngươi có sẵn lòng đi không? Thiên Tôn pháp lực vô biên, ngài hà tất phải cách muôn trùng trời, phóng xuống một đạo thần lôi. Tam thi ma đầu kia dù có ngàn vạn bản lĩnh, cũng phải hóa thành cho bụi mới phải. Hà tất cần bần đạo đi trước, vì tam thi ma đầu đó là do 3 độc nhân gian ngưng tụ mà thành. Chỉ cần 3 độc nhân gian không dứt, thì oán khí kia sẽ lại tích tụ. Bản tọa giáng xuống một đạo lôi pháp, cũng chỉ là thay cho hắn một lớp da mới mà thôi, có ích gì đâu. Nếu ma đầu này đến Thiên Tôn còn không hạ sát được, thì bần đạo làm sao tiêu diệt được hắn? Ai bảo người hạ sát hắn cho bản tọa? Chỉ cần ngươi vây khốn được hắn, vật này hóa thành thanh liên phong ma chử. Ngươi trước tiên dùng trấn ma hoàn và Diệu Nghiêm Cung Đăng bắt lấy hắn, rồi đem cái chử này đóng thẳng vào thiên linh cái của hắn. Cái chử này sẽ phong tỏa toàn bộ pháp lực của hắn, nguyên thần cũng bị khóa chặt trong nhục thân, không thể cử động, sống không được chết không xong. Mảnh sắt này gọi là Đông Cực Trấn Ma Thiết. Ngươi chỉ cần dán mảnh sắt này vào một hang động, cửa động sẽ hóa thành một đạo cấm chế. Ma đầu kia sau khi bị phong ma chử đóng chặt, ngươi hãy ném hắn vào trong cấm chế, mặc cho ngàn năm vạn năm hắn cũng đừng hòng bước ra nửa bước. Nhân lúc này xuống hạ giới, tới Tam Bồng Sơn một chuyến, khiến cho tam thi ma đầu kia từ nay không thấy ánh mặt trời. Tô đạo nhân nghe bản tọa này, ở đây còn một đạo nhân của muốn phân định với ngươi. Phân định? Không biết Thiên Tôn còn có pháp chỉ gì khác? Bần đạo xin giở tai lắng nghe. Ta quan sát hạ giới kia, còn có một kẻ có duyên thầy trò chưa dứt với ngươi. Chẳng bao lâu nữa, hắn tự khắc sẽ tìm đến tận cửa. Hãy thu nhận hắn vào môn hạ, dạy bảo cho tốt. Đây cũng coi như là một đại công đức. Xin hỏi Thiên Tôn không biết người có duyên này lai lịch ra sao? Tên họ là gì? Chính là một con khỉ. Chẳng lẽ là con bát hầu năm đó? Năm đó ngươi cùng du thần đấu pháp, đốt trụi cả một vùng cây cối trên núi. Con khỉ kia luyện tập trở về, thấy đất đai khô cháy khắp nơi lại chẳng thấy bóng dáng ngươi. Hắn tưởng ngươi đã gặp phải tai họa, qua đời mất rồi. Con khỉ đó đứng bên mảnh đất cháy khóc suốt 3 ngày 3 đêm. Là bần đạo đã lừa dối con khỉ đó. Chính gọi là đạo tâm vừa sinh, nhị tâm tức khởi. Con khỉ này vì quá đau lòng, đối với tâm cầu đạo trường sinh đã nảy sinh mê muội và oán hận, chỉ một niệm sai lầm đó lại hóa sinh ra một con lục nhĩ mi hầu. Con lục nhĩ này có thần thông căn khỉ biến hóa giống hệt bản tôn. Không ngại, ý của Thiên Tôn bần đạo đã hiểu. Ta đây liền xuống hạ giới, nhất định sẽ thu phục con bát hầu này, tuyệt không để hắn lầm đường lạc lối. Tam thái tử, ngài nếm thử vạn năm tân thần tử này cho ấm giọng. Thái tử gia, ngài dùng chút hoa quả. Chuyện anh em chúng tôi xuống hạ giới dạo chơi, đều trông cậy vào ngài thông qua giúp rồi ạ. Hừ, bớt có nịnh ngọt tiểu gia. Nay thiên đình đang lúc nguy nan, đến cỡ thiên tiên như ta còn không xuống được. Mấy lão già các ngươi còn góp vui cái gì? Các ngươi tưởng tiểu gia ta không muốn xuống hạ giới sao? Chạy được là chạy sớm rồi. Thái tử gia ngài không biết rồi, tiểu thần vừa nãy đi Lăng Tiêu Bảo Điện làm việc, nghe được một tin vỉa hè, nay hạ giới 3 độc hoành hành, yêu ma lộng hành. Đại Thiên Tôn đang chủ tính muốn phái một vị thiên tiên chuyển thế xuống hạ giới, đi phàm gian quét sạch quần ma. Đây quả là cơ hội tốt để xuống hạ giới đấy. Đầu thai chuyển thế, đó là bắt người ta xuống phàm gian, chịu cái khổ luân hồi của nhục thân phàm thai. Tiểu gia ta thân thể liên hoa,
Dung nhan vĩnh cửu, rảnh rỗi quá hay sao mà đi đầu thai chịu cái khổ này. Không đi, không đi, các người dẹp ngay cái ý định đó đi. Thái tử gia, chỉ cần ngài bằng lòng giúp anh em chúng tôi một tay. Ngài bảo chúng tôi làm gì cũng được. Dù là lên núi đao xuống biển lửa, cũng tuyệt không nhíu mày lấy một cái. Tiểu gia bắt các ngươi lên núi đao xuống biển lửa làm gì? Mấy cái tay chân già nua của các ngươi còn có thể đánh nhau thay tiểu gia chắc. Nếu còn lại nhải, tiểu gia dùng hàng nóng đâm lòi ruột các ngươi đấy. Yến tử. Ha ha ha, chỉ cần Tam thái tử chịu giúp việc này, chúng tôi có thể đi lấy bảo tháp của Lý Thiên Vương ra cho ngài. Vụ làm ăn này không biết Tam thái tử có hứng thú không? Huynh đệ tốt, vụ này tiểu gia nhận. Chẳng phải là chuyển thế xuống hạ giới quét sạch yêu ma sao? Tiểu gia đây đi chuẩn bị binh khí ngay. Các người nhớ cho kỹ đấy, phải trộm cái tháp sách đó ra đấy. Tam thái tử sảng khoái quá. Chỉ là các vị bảo tiểu gia xuống phàm đầu thai liệu có chắc chắn không? Nay trên thiên đình tuy nói chư thần chưa về đủ, nhưng thiên tiên ít nhất cũng còn 7-8 vị. Dựa vào cái gì mà bỏ qua người khác không dùng, lại cố tình chọn tiểu gia đi đầu thai chuyển thế? Mẫu thân là đầu mẫu nguyên quân. Vậy thì không còn gì để nói nữa. Đại ca, cái bảo tháp của Lý Thiên Vương là do Phật tổ phương Tây ban cho, chuyên dùng để trấn áp Na Cha. Nếu thực sự trộm ra cho hắn, Lý Thiên Vương thế nào cũng bị đâm vài lỗ. Đến lúc mẫu thân biết chuyện, anh em chúng ta không bị đánh cho nát mông mới lạ. Cái đồ ngốc này hoảng cái gì? Chúng ta chỉ nói là đi trộm, chứ có nói khi nào đi đâu. Chúng ta cứ giữ chân tên phản phúc đó lại trước đã. Đại ca, bên kia hình như có một lão đạo địa tiên. Nay thiên đình nguy nan, thiên môn đóng chặt, lối đi xuống phàm gian đã sớm bị cắt đứt. Kẻ tu sĩ hạ giới này làm sao mà mò lên được thiên đình này vậy? Không đúng, trên người lão đạo này có khí tức của Bắc Đầu Pháp chúng ta. Ta vừa thi giải thành tiên, Thái Ất cứu khổ thiên tôn liền sai ta xuống hạ giới, tiêu diệt tam thi thần do 3 động ngưng tụ thành. Tuy nhiên ngay khi ta định đi xuống hạ giới, một trong 3 đại gia phản phúc là Na Cha lại cũng muốn theo ta xuống hạ giới. Dám hỏi đạo hữu trước đây đã từng tu tập qua Bắc Đầu Pháp môn chưa? Không giấu gì các vị, tinh quân, bần đạo trước đây của thực có tu tập qua Bắc Đầu Pháp, nhưng nay bần đạo đã chứng đắc địa tiên của vị. Pháp môn đó đối với bần đạo mà nói cũng không còn nhiều tác dụng, nên đã bỏ dở giữa chừng, không luyện tiếp nữa. Ồ, quả nhiên là đạo hữu. Luyện được một nửa rồi im hơi lặng tiếng, làm bọn ta phải tìm một phen vất vả. Thực không giấu gì đạo hữu, anh em ta hôm nay của thực có một việc quan trọng muốn nhờ vào đạo hữu. Chuyện các vị tinh quân muốn nói, có một vị quý phu nhân thần thông quảng đại đã phân phó với bần đạo rồi. Tinh quân chỉ cần để lại cho bần đạo một pháp văn liên lạc, bần đạo trở về hạ giới tự khắc sẽ thu xếp ổn thỏa cho các vị. Ồ, quả nhiên mà, trên đời vẫn chỉ có mẹ là tốt nhất. Ha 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 ha. Đại ca, vậy cái tháp của Lý Thiên Vương có trộm nữa không? Trộm cái con khỉ, cái linh lung bảo tháp đó là do Phật tổ phương Tây ban cho. Những chuyện mờ ám như thế này bản tinh quân không làm được. Hay cho cái lão già lật lọng này, lão già ban nãy rõ ràng còn nói chuyện làm ăn với tiểu gia. Sao cái lão đạo này vừa xuất hiện, các người đã cấu kết với lão ta rồi? Cảm giác như đem tiểu nhân ra làm trò cười vậy. Phong hỏa luân, hỏa tiên thương, hỗn thiên lăng à, đây là một trong 3 đại gia phản phúc của thiên đình. Na Cha cá. Không xong rồi, tên phản phúc này chẳng phải đi rồi sao? Sao lại ở đây? Ha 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 gực. Tam thái tử bớt giận, vị chân nhân này là do mẹ đầu mẫu nguyên, con đích thân chỉ định đến, chính gọi là mạnh mẽ như trời. Làm phận con như chúng tôi đâu dám làm trái. Còn về chuyện trộm bảo tháp của Thiên Vương, cứ coi như anh em chúng tôi lỡ lời đi. Nói láo vừa thôi. Vụ làm ăn của tiểu gia mà các ngươi nói nhận là nhận, nói bỏ là bỏ được sao? Cho tiểu gia đánh một trận đã. Thất tinh quân chẳng qua chỉ là thần hưởng hương hỏa, đâu phải là đối thủ của một chiến tướng sát phạt như Na Cha. Lúc này khắp cả thiên đình chỉ nghe thấy tiếng kêu ai ra, tiếng cứu mạng không dứt. Na Cha này là kẻ gây họa nổi danh khắp thiên đình. Bần đạo nếu ở đây quản chuyện bao đồng, em là sẽ rước họa vào thân. Việc này rất quan trọng, vẫn là nên bôi dầu vào chân chuồn sớm là thượng sách. Lão đạo phía trước kia, đứng lại cho ta. Tán tiên Tô Diệp bài kiến Tam Đàn Hải hội đại thần. Tiểu gia ở thiên đình này mấy vạn năm rồi, thần tiên lớn nhỏ đều nhẵn mặt hết. Sao chưa bao giờ thấy ngươi? Thêm, nhìn cái gốc gác của ngươi,
Rõ ràng là một địa tiên thấp kém hạ giới, làm sao mà mò lên được thiên đình này? Vậy, cổ ban đại thần, Bần đạo là phụng pháp chỉ của Thái Ất Cứu Khổ Thiên Tôn. Ở hạ giới có mấy người tu thành thần đạo. Thiên Tôn đặc mệnh bần đạo dẫn họ lên thiên đình tạo sách, nhập biên nhận chức. Ô, vậy chẳng phải chỉ cần đi theo lão đạo này là có thể xuống hạ giới sao? Thì ra là người làm việc cho Thanh Hoa Đại Đế. Vậy lần này ngươi chuẩn bị quay về hạ giới rồi phải không? Nay thiên đình 4 cửa đóng chặt, đến con ruồi cũng không bay ra được. Thế Thiên Tôn chẳng lẽ không cho ngươi vật gì để thông quan sao? Xuống hạ giới? Đại thần nói dưỡng rồi. Bần đạo chỉ là một tán tiên hạ giới hèn mọn, đâu có vật thông quan gì chứ. Chẳng qua là Thiên Tôn chiếu cố bần đạo mới lên thiên giới, cho phép bần đạo đi dạo khắp nơi trên thiên đình này để mở mang tầm mắt thôi. Cái lão đạo này thật thà quá nhỉ. Nếu ngươi chỉ là đi dạo bâng quơ thiên đình 33 tầng trời này, đâu đâu cũng là tiên sơn phúc địa, Quỳnh Lâu Ngọc Vũ, không đi chờ ở đó, sao lại cứ nhắm hướng Nam Thiên Môn mà chạy? Ngươi định coi tiểu gia là đứa trẻ 3 tuổi mà lừa gạt sao? Tam thái tử pháp nhã như đuốc, bần đạo không dám giấu giếm. Lần này của thực là phụng pháp chỉ của Thiên Tôn, phải về hạ giới, có vụ việc khẩn yếu cần làm. Không biết tam thái tử tra hỏi như vậy, có điều gì chỉ giáo? Chỉ giáo thì không có. Tiểu gia thấy người cũng thuận mắt, lại mới chân ướt chân giáo lên thiên đình, sợ ngươi không biết đường. Nếu ngươi đã muốn xuống hạ giới, tiểu gia rảnh rồi cũng chẳng có việc gì làm, nên đại phát từ bi tiễn ngươi một đoạn. Đây chính là lối xuống hạ giới phải không? Ngươi hãy mau mau niệm chân ngôn chú ngữ, mở bức bích họa này ra, chúng ta cùng nhau xuống hạ giới nào. Tam thái tử, bần đạo phụng chỉ xuống hạ giới, đó là danh chính ngôn thuận. Ngài nếu tự ý theo tôi xuống đó, Đại Thiên Tôn một khi trách phạt xuống thì biết làm sao bây giờ? Cái địa tiền cốt vị mà bần đạo mới tu thành này, em là cũng phải chịu vạ lây theo. Cái lão đạo này sao mà nhát gan sợ phiền phức thế? Tiểu gia ta cũng đâu phải xuống phàm gian gây họa, chẳng qua là xuống dưới ngó nghiêng vài cái, hít thở không khí chút rồi về ngay. Lẽ nào ngươi còn không tin tưởng nhân phẩm của tiểu gia sao? Không phải bần đạo không tin tam thái tử. Thiên đình chưa hiển hiện thế gian, chư thần vẫn chưa về vị trí cũ, mọi việc còn bề bộn. Ngài là trọng thần của thiên đình, phải nên ở lại đây trấn giữ, đừng có nghĩ đến chuyện xuống dưới nữa. Hừ, hay cho một lão đạo nhân không biết biến thông. Tiểu gia ta đã nói lời hay ý đẹp thương lượng với ngươi, ngươi lại cứ thoái thác này nọ. Hôm nay ngươi cứ việc mở bức bích họa này ra, sau này chắc chắn sẽ không thiếu lợi ích cho ngươi đâu. Thái tử đã quyết ý xuống dưới, bần đạo cũng không biết nói gì thêm, chỉ là bần đạo thi pháp mở họa bích, cần 2 tay kết ấn. Món vật này của ngài thì cầm giúp bần đạo trước, đợi bần đạo thi pháp xong, ngài lại đưa trả bần đạo. Nếu đã như vậy, món đồ này để tiểu gia giữ trước. Hay cho một lão đạo nhân giả heo ăn thịt hổ, cứ tưởng là một của hồng mềm dễ bắt nạt, không ngờ cái pháp bảo này lại nặng đến mức này. Thật sự có chút bản lĩnh, cơ hội tốt. Tàng cung thiên lộ hóa dẫn vân thê. Cái phất trần này của ngươi tuy rằng nặng nề, nhưng muốn dựa vào đây mà vây khốn tiểu gia thì vẫn còn thiếu chút thủ đoạn đấy. Không xong rồi, nếu để tên này theo xuống hạ giới, chắc chắn sẽ gây ra phiền phức lớn. Đây lại là cái bảo bối quái quỷ gì thế, lại có thể phong tỏa được phòng bị của tiểu gia? Thái tử, chuyện ngày hôm nay có phần mạo phạm, bần đạo xuống hạ giới thực sự có việc bất tiện, đành phải làm ngài chịu thiệt một chút. Lúc gặp lại sau này, bần đạo nhất định sẽ tạ tội. Ta vừa thi giải thành tiên, đám đệ tử giới môn hạ đã bị Ngô Vương phủ sai dùng tiền vàng chiêu mộ, bắt bọn họ dùng bảng môn thuật pháp thay Ngô Quốc khai cứng thác thủ, để không cho đám địa hỏa nô tông giới môn hạ tạo thêm sát nghiệp. Ta chỉ đành đích thân xuống núi dọn dẹp môn hộ. Tổ sư, từ khi ngài rộng truyền pháp môn đến nay, đám đệ tử tu tập bằng môn tiểu thuật kia chẳng qua là muốn mượn pháp thuật để kiếm miếng ăn, nhưng ai ngờ thời gian trôi đi, đám đệ tử này lại không thỏa mãn với việc đó, lần lượt xuống núi đầu quân cho quân vương các nước, dùng chúng làm lợi khí trong các cuộc giao chiến giữa hai quân. Nếu thực sự để đám đệ tử bằng môn này tùy ý can thiệp vào chiến sự phàm gian, làm loạn thiên số, thì 200 năm sau, thiên hạ này chưa chắc đã là tần quốc nhất thống. Cũng được, đợi bần đạo sau này hóa danh quỷ cốc xuống núi sẽ âm thầm trợ giúp tần quốc nhất thống 6 nước còn lại. Đợi đến khi thiên hạ nhất thống, vừa hay tiếp nhận việc phần thư kháng nho, đem những thẻ tre bằng môn tiểu thuật lưu truyền bên ngoài, đốt sạch sành xanh. Có như vậy mới có thể triệt để giải quyết hậu họa của phàm gian này.
Chuyện này bần đạo đã biết rõ. Thương ngôn rằng trời muốn mưa, mẹ muốn gả chồng. Những kẻ phàm tâm chưa dứt, những đệ tử tham đồ phú quý nhân gian, đang muốn xuống núi mưu cầu tiền đồ thì cứ mặc kệ họ đi. Nhưng dẫu sao họ cũng đã học pháp thuật của núi chúng ta. Nếu thật sự ở trên chiến trường làm điều sằng bậy, chẳng phải sẽ làm hỏng thanh tu của tổ sư sao? Bần đạo tự nhiên không thể để mặc họ đi đến phàm trần. Trên chiến trường chỉ thêm tội nghiệt. Ta sẽ đích thân xuống núi, để pháp lực của lũ tham đồ phú quý kia phải tiêu tan hết thảy, cũng coi như thu hồi lại một đoạn tạo hóa này. Lúc này, trên đại điện nước Ngô, Ngô Vương phủ sai vì để chiêu mộ nhóm cao nhân đi ra từ Khâu Cốt Lĩnh, đã đặc biệt bày tiệc lớn trong cung để đón gió tẩy trần cho họ. Hôm nay của nhân thiết tiệc, một là đón tiếp chư vị, hai là trong lòng cũng hiếu kỳ, không biết chư vị cao sĩ đều đã luyện được pháp thuật huyền diệu gì, có thể ở trên đại điện này biểu diễn đôi chút, để của nhân được mở mang tầm mắt. Đại vương nói phải, bọn hạ thần bái dưới môn Hạ Vân Tập tổ sư cũng đã khổ tu nhiều năm. Đại thần thông hô phong hoán vũ thì không dám khoác lác, nhưng quả thực cũng học được không ít pháp thuật huyền diệu. Không biết vị cao sĩ này có bản lĩnh kinh người gì. Tiểu nhân tu tập chính là một môn pháp thuật tên gọi Kính Hoa Thủy Nguyệt. Kính Hoa Thủy Nguyệt này lại là pháp thuật gì? Có diệu dụng gì? Đại vương chỉ cần ban cho tiểu nhân một bát nước trong, dẫu cho ở ngoài ngàn dặm vạn dặm, chỉ cần tiểu nhân thi triển pháp này là có thể khiến mặt nước tựa như gương sáng, đem hình bóng của bất cứ nơi nào hiển hiện ra một cách rõ ràng. Mani bát ni hồng, mau mau biểu diễn cho của nhân xem thử. Ngươi lừa ta, ta lừa ngươi, ngươi lừa ta, ta lừa ngươi, ngươi lừa ta, ngươi lừa ta, ngươi lừa ta, ta lừa ngươi. Kính Hoa Thủy Nguyệt. Đừng chạy, tên tiểu hỗn đản. Quả nhiên là thủ đoạn thần tiên, có được pháp thuật này, sau này nhìn thấu thiên hạ đều nằm trong mắt của nhân rồi. Ha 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 ha. Cho vật Kính Hoa Thủy Nguyệt này tính là bản sự gì chứ? Chẳng qua chỉ là dùng để trộm chút tình báo mà thôi. Đại vương hãy xem của thần đây, thần biết một môn pháp thuật vô trung sinh hỏa. Pháp thuật của vị nữ cao sĩ này lại có uy lực thế nào? Pháp môn thần tu luyện là vô trung sinh hỏa. Nếu khi hai quân giao chiến, thần đứng ở trước trận, chỉ cần đưa tay chỉ một cái, thì tướng lĩnh quân địch sẽ bị lửa thiêu toàn thân, trong nháy mắt sẽ bị thiêu thành tro bụi. Tốt lắm, có được diệu pháp thần tiên này, của nhân lo gì không thể quét sạch thiên hạ, nhất thống chư hầu. Ha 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 ha. Mánh khóe hèn mọn mà dám xưng đại đạo, chút tiểu thuật này sao có thể là tiên pháp? Ngươi là đạo sĩ hoang dã từ đâu tới, dám ở đây thốt ra những lời cuồng vọng như vậy? Hãy xưng tên ra. Bần đạo chẳng qua chỉ là một kẻ tán tu trong núi mà thôi. Vân Tập tổ sư các ngươi từng có nghiêm lệnh cấm, không được cậy vào pháp thuật làm điều ác, càng không được tham gia vào tranh chấp vương triều phàm trần. Giờ đây, các ngươi quả thực đang ở chốn miếu đường này gây sóng gió. Chẳng lẽ không sợ sau khi tổ sư các ngươi biết được sẽ giáng tội trừng phạt sao? Thương ngôn rằng trời cao hoàng đế xa, tổ sư ngài ấy thanh tu trong rừng sâu núi thẳm, làm sao quản được chuyện bọn ta mưu cầu tiền đồ nơi phàm trần. Ngược lại là tên đạo sĩ nhà ngươi lại dám quản chuyện bao đồng của bọn ta. Lão tặc đạo, xem lửa đây. Cho vật vô trung sinh hỏa này của ngươi chỉ là tiểu đạo, làm sao có thể thiêu đốt được bần đạo? Tốt nhất là sớm thu lại mấy cái thủ đoạn như trẻ con đồ nghịch này đi. Sao có thể chứ? Lửa diễm, sư muội lại bị chính ngọn lửa của mình hạ sát. Ha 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 ha, quả thực là thủ đoạn thông thiên triệt địa. Vị cao sĩ này có muốn ở lại nước Ngô phò tá của nhân không? Của nhân nguyện bái tiên sinh làm thượng khanh, ban thưởng ngàn vàng, cùng hưởng vinh hoa phú quý của thế gian này. Không biết ý tiên sinh thế nào? Đại vương nói sai rồi. Người tu đạo cốt ở tu tâm, chú trọng thanh tĩnh vô vi, sao có thể tham đồ những vật tục tĩu này mà đi dính dáng đến nhân của sát niệm trốn phàm trần của ngài? Tốt cho tên đạo sĩ hoàng dã không biết điều nhà ngươi. Ngươi đã không chịu vào nước Ngô ta dốc sức, lại còn dám chạy đến trên đại điện của nhân, hạ sát giường cột nước nhà mà của nhân đã chiêu mộ. Giáp sĩ tả hữu đâu? Các tướng sĩ, mau bắt lấy tên yêu đạo này cho của nhân, dùng đao kiếm băm vặt hắn thành thịt nát cho ta.